Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Kano in Germany. Trong video trước, chúng mình đã cùng nhau check điểm luận văn và mọi người đã chứng kiến cái sự hớn hết thảy của mình khi nhận được điểm tuyệt đối. Mình đã giới thiệu thì hôm nay mình sẽ chia sẻ toàn bộ hành trình 6 tháng viết luận văn của mình, các tips hữu ích để có thể đạt điểm cao, từ khâu chọn đề tài, lên kế hoạch và làm việc với giáo sư và cho đến bước phân tích dữ liệu và hoàn thiện. Nếu các bạn đang trong giai đoạn viết luận văn và cũng như là muốn tìm hiểu quá trình viết khóa luận tốt nghiệp ở Đại học Đức như thế nào thì đây sẽ là bản hướng dẫn từ A đến Z cho các bạn. Và video này sẽ bao gồm thứ nhất đó là cách mình tìm đề tài, thứ hai đó là cách mình lên timeline, phân bổ thời gian trong vòng 6 tháng, thứ ba đó là cách lập cấu trúc luận văn và phát triển ý tưởng trong từng chương, thứ tư là cách hệ thống nguồn tài liệu và quản lý các nguồn trích dẫn, thứ năm đó là lập khảo sát online, thứ sáu là chạy khảo sát phân tích dữ liệu và cuối cùng sẽ là các mẹo giữ tinh thần và deadline nhé. Và như các bạn biết thì chọn đề tài vẫn luôn là một công việc khó nhằn nhất khi bắt tay vào làm luận văn. 3 câu hỏi lớn nhất mà bạn nên đặt ra khi bắt đầu chọn đề tài đó chính là đó có phải là chủ đề mà mình thích hay không? Thứ hai đó là có phải chủ đề mình hiểu biết kỹ hay không? Và thứ ba đó là đó có phải là chủ đề dễ tìm được nguồn trích dẫn hay không? Và dựa vào 3 cái câu hỏi này thì mình sẽ bắt đầu nghiên cứu tìm tòi và chủ đề cuối cùng được chọn sẽ là chủ đề thỏa mãn cả 3 điều kiện trên, hoặc ít nhất là nên thỏa mãn 2 trong 3 điều kiện trên. Như mình cũng đã nói trong video trước thì 6 tháng là một khoảng thời gian rất là dài. Thế nếu có thể tìm được chủ đề mà bạn thực sự đam mê hoặc là thực sự yêu thích, cái 6 tháng này sẽ dễ thở hơn rất là nhiều, bởi vì không có ai muốn ép bản thân mình thực sự tập trung làm điều mà mình không thích, đúng không ạ? Và nếu còn là chủ đề mà bạn có nền hiểu biết kỹ rồi hoặc là nền hiểu biết cơ bản để có thể phát triển tiếp theo trong cái thời gian tới thì quá trình nghiên cứu cũng sẽ dễ dàng hơn so với việc hoàn toàn tìm hiểu cái chủ đề mà bạn chưa hề biết trước đó mà chỉ nghe phong phanh về cái chủ đề đó thôi. Và bên cạnh đó thì không phải là chủ đề nào cũng dễ tìm được nguồn trích dẫn nha. Có rất là nhiều chủ đề rất là thú vị, thế nhưng mà nó là một chủ đề rất là mới, ví dụ như là những cái xu hướng mới này, một phát minh công nghệ mới mà chưa có nhiều người nghiên cứu về nó thì cũng sẽ là một thử thách. Là khi mà mình bắt đầu viết luận văn thì mình cũng có một khoảng 2 tuần khá là chật vật để tìm ra cái chủ đề mà thỏa mãn cả 3 cái điều kiện trên. Thì ban đầu mình lên một cái danh sách những cái chủ đề trong marketing, lĩnh vực mà mình theo học mà mình quan tâm nhất trong thời gian gần đây, cũng như là trong suốt cái quá trình mình theo học 4 năm ở trường đại học. Sau đó thì mình sẽ lên Google và lên ChatGPT tìm những cái từ khóa mà xoay quanh những cái chủ đề này. Và những cái từ khóa thì bạn có thể tìm ví dụ như là những cái xu hướng năm 2025 này của Mega Trend 2025 hoặc là Trend in Marketing 2025 hoặc ABCD ... Và trong cái chấm này thì sẽ là cái mảng mà mình quan tâm. Ví dụ như là trong cái trường hợp của mình sẽ là Trend in AI hoặc là Trend in Customer Behavior, Trend in Predictive Analytics, etc. Thì dựa vào những cái từ khóa này thì mình có thể tìm ra những cái xu hướng mà hiện tại mình được công chúng quan tâm, cái xu hướng mà viral, và các từ khóa cũng có thể cụ thể hơn nếu như mà bạn đã có thể khoanh vùng rõ hơn hoặc là đã biết rõ hơn về cái lĩnh vực mà bạn muốn tìm hiểu. Ví dụ như là hồi đó thì mình biết rõ là mình rất là đam mê nghiên cứu với những chủ đề liên quan đến AI, trí tuệ nhân tạo, đặc biệt là Generative AI và cách nó ảnh hưởng lên cái hành vi của người tiêu dùng như thế nào, cũng như là cách và thậm chí là cách nó định hình một cái hành vi mới hoặc là thay đổi một cái hành vi cũ. Thế nên là mình quyết định là mình sẽ viết về Generative AI. Sau đó thì mình giới hạn cái phạm vi nghiên cứu của mình, cái phạm vi nghiên cứu của luận văn của mình chỉ vào một cái lĩnh vực thôi. Đó là cái lĩnh vực mà mình quan tâm và cũng là cái lĩnh vực mà mình hiểu biết kỹ rồi là một người con gái thì giống như hầu như hết tất cả các chị em ở đây thì mình có một cái niềm đam mê rất là lớn đối với lĩnh vực thời trang và làm đẹp. Thế nên đó là lĩnh vực mà mình cũng giới hạn cái phạm vi nghiên cứu của mình.
Giờ mà bảo mình viết về những cái lĩnh vực như kiểu là xe hay là điện tử, máy móc gì đó thì mình chịu nha. Vì mình thực sự là mình không có hiểu rõ lắm về những cái lĩnh vực này á. Thì đó cũng chính là cái ý thứ hai mà mình ban nãy có đề cập, là hãy tìm chủ đề mà bạn có nền hiểu biết kỹ. Và cái việc mà giới hạn cái phạm vi nghiên cứu thì là một việc rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ giúp cái luận văn của bạn có cái sự chuyên sâu này, và cũng dễ dàng hơn trong cái việc đào sâu vào những cái chi tiết cũng như là tìm những cái tài liệu trích dẫn. Đặc biệt là nếu như trường đại học của bạn giới hạn số trang của luận văn ấy, thì việc giới hạn phạm vi nghiên cứu sẽ giúp cái bài luận của bạn sẽ bớt lan man và chung chung hơn rất là nhiều. Và tất nhiên là như đã đề cập thì mình sẽ rà soát hết một lượt xem chủ đề của mình. Thì trong trường hợp này là Generative AI trong lĩnh vực thời trang và làm đẹp, có nhiều nguồn tài liệu này, bài báo này, báo cáo này, video viral, reels, vân vân thì có sẵn để trích dẫn hay không. Thì ở bước này thì bạn chưa cần phải tìm những cái nguồn trích dẫn cụ thể đâu, mà hãy rà soát một lượt đi trên Google này, hay là bạn cũng có thể nhờ ChatGPT tổng hợp lại những cái nguồn, xem là có nhiều nguồn trích dẫn hay không, và rà soát một lượt để có một cái bức tranh tổng quát. Và điều quan trọng ở cái bước này là luôn xác minh rằng các nguồn tài liệu này vẫn còn tính được cập nhật mới, vì chúng ta tất nhiên là không muốn bất kỳ cái tài liệu nào quá cũ hoặc là lỗi thời, để có thể đảm bảo được các cái luận điểm trong cái luận văn của mình vẫn được dẫn chứng một cách chặt chẽ, phải không ạ? Và lý tưởng nhất thì các nguồn nên được cập nhật trong ít nhất 5 năm đổ lại. Ví dụ như là nếu hiện tại là năm 2025 thì các nguồn được xuất bản từ năm 2020 đổ lại thì là tốt nhất. Một ngoại lệ về việc có thể sử dụng được nguồn trích dẫn lâu đời đó là những nguồn trích dẫn về định nghĩa hoặc là về cái cơ sở nghiên cứu. Ví dụ như là AI là gì, hoặc là cơ sở nghiên cứu của bạn dựa trên cái mô hình lý thuyết nào của được phát triển bởi ai, từ năm bao nhiêu. Thì tại vì là thường những cái cơ sở nghiên cứu lý luận á, thì sẽ thường là được viết bởi những vị giáo sư từ những cái năm rất là cũ rồi, từ những năm 1800 bao nhiêu, 1900 bao nhiêu á, thì những cái nguồn về những cái định nghĩa là những cái cơ sở lý thuyết này thì sẽ được chấp nhận. Nhưng mà hãy đảm bảo rằng cái mô hình mà bạn sử dụng, cái cơ sở lý luận mà bạn đang sử dụng vẫn còn có cái tính thời đại, cái tính chấp nhận bởi đại chúng, hay là đã bị bác bỏ. Và cái bước cuối cùng trong cái bước tìm đề tài này thì hãy xác định rõ cái luận văn của bạn đi theo cái hướng nào. Loại thứ nhất đó là loại thuần trích dẫn lý thuyết, theoretical thesis, hoặc là literature review thesis, tức là loại luận văn này chỉ dựa trên cái việc sinh viên sẽ phê bình, so sánh và tổng hợp những cái nguồn tài liệu đã có sẵn trước đây và đã được công bố, nhưng mà không tự thu thập bất kỳ một cái dữ liệu hoặc là khảo sát nào. Loại thứ hai đó là luận văn thực nghiệm, luận văn nghiên cứu thực tiễn, hay còn gọi là empirical thesis hoặc là empirical research thesis. Thì đối với loại luận văn này thì tác giả hoặc là người viết sẽ thu thập và phân tích cái dữ liệu để kiểm tra xem là cái lý thuyết, cái nền tảng lý thuyết này hoặc là cái giả thuyết này có thực sự đúng ở trên cái thực tiễn hay không, trên cái thực tế hay không, hoặc là khám phá các hiện tượng có trong thực tiễn mà có thể là trước đấy là chưa có cái nền tảng lý thuyết nào. Và nếu như cái luận văn của bạn là đi theo cái hướng thứ hai, đó là nghiên cứu thực nghiệm này, thì hãy xác định rõ ràng được cái phạm vi làm khảo sát thực nghiệm một cách cụ thể, cũng như là đối tượng khảo sát cụ thể. Trong cái trường hợp của mình làm nghiên cứu thực nghiệm khảo sát trên người dùng ứng dụng Zalando, một cái nền tảng thời trang e-commerce ở Đức. Phạm vi nghiên cứu của mình chỉ gói gọn trong phạm vi của bang Hamburg thôi, đó là bang hiện tại mình đang sinh sống, bởi vì nó sẽ dễ dàng hơn cho mình rất là nhiều trong việc đặt khảo sát, chạy khảo sát cận người dùng so với việc mà chạy khảo sát trên toàn nước Đức. Và tại sao lại là Zalando thì có hai lý do cho việc này. Thứ nhất là Zalando là một nền tảng thương mại điện tử chuyên về thời trang lớn nhất nhì nước Đức và toàn bộ châu Âu. Trong 5 người sinh sống ở Đức thì có ít nhất là 3 người là biết về nền tảng này, và cũng là ít nhất là mua hàng trên nền tảng này ít nhất một lần. Vì thế cái quá trình nghiên cứu dễ thở hơn rất là nhiều so với việc nghiên cứu về một nền tảng mà có độ nhận diện thấp hơn. Hai thì Zalando là nền tảng tiên phong trong việc kết hợp với nhà cung cấp ChatGPT, đó là OpenAI, trong việc tích hợp công nghệ Generative AI vào trợ lý ảo thông minh trong app của họ để nhằm
tăng cái mức độ hài lòng của khách hàng. Khi mà trợ lý này hoạt động như là một cái cố vấn thời trang, có thể trò chuyện cùng người dùng này và dựa vào cái mức độ hiểu biết về sự quan tâm, sở thích và yêu cầu của người dùng mà liệu những cái sản phẩm thời trang cũng như là phụ kiện phù hợp với từng cá nhân. Và lý do tại sao mình lại chọn nghiên cứu thử nghiệm, bởi vì Generative AI là một chủ đề mang tính thực tiễn và ứng dụng xã hội rất là cao. Nếu mà chỉ đơn thuần đi theo hướng nghiên cứu lý thuyết thì bài luận của mình sẽ bị phân tích rất là một chiều. Những cái lợi ích mà công dụng của AI á, thì hiện tại về mặt lý thuyết của nó, lý thuyết lợi ích của nó hiện tại mới chỉ được công bố trên những cái bài báo, những cái bài nghiên cứu và website chính thức của những cái nhà cung cấp AI như kiểu là OpenAI, hoặc là những cái công ty mà sử dụng cái công nghệ này như là Meta hay là Zalando hay là Amazon vân vân. Nhưng liệu người dùng, công chúng, người mà trực tiếp sử dụng cái công nghệ này có cảm nhận được những cái lợi ích này hay không? Hoặc là thậm chí là có coi AI là một công cụ hữu ích hay không, hay là phản ứng trái chiều với nó. Nếu như mà công chúng không chấp nhận được cái lợi ích của cái công nghệ này thì dù nhà cung cấp có nỗ lực quảng bá một chiều như thế nào thì các công ty sẽ không thu lại được lợi nhuận thực tế từ nó, bởi khách hàng của họ không trực tiếp đón nhận. Và hiện tại thì trên thị trường Đức nói chung và ở Hamburg nói riêng hiếm có một cái nghiên cứu cụ thể nào về cái hành vi và mức độ chấp nhận của khách hàng. Và đặc biệt với trợ lý ảo của Zalando thì gần như là không có. Điều này dẫn đến cái quyết định của mình là sẽ làm luận văn nghiên cứu thực nghiệm về chủ đề này. Bước thứ hai đó là lên timeline trong vòng 6 tháng. Tìm được đề tài thì mình liên lạc với giáo sư hướng dẫn của mình để thầy duyệt và đưa ra những cái góp ý hoàn thiện. Thì mình có một cái lưu ý nhỏ ở đây, đó là hãy đảm bảo rằng đề tài của bạn cũng nằm trong chuyên môn của giáo sư hướng dẫn nha. Vì thầy cô ấy chính là người sẽ hướng dẫn bạn và định hướng bạn sát sao trong vòng 6 tháng viết luận văn sắp tới. Và tìm được người đúng chuyên môn sẽ giúp ích cho bài luận của bạn rất là nhiều. Vì thế nên bình thường mình sẽ khuyên rằng các bạn hãy chọn đề tài trước khi chọn giáo sư hướng dẫn. Nhưng mà trong một số trường hợp, khi mà bạn phải đăng ký thầy cô hướng dẫn sớm hơn trước 1 năm hoặc là 1 kỳ, bởi vì có những cái thầy cô rất là đắt show và thường sẽ kín người book từ rất là sớm á, thì bạn nên đăng ký người hướng dẫn trước rồi hãy định hướng đề tài theo cái chuyên môn của thầy cô ấy. Nhưng mà tất nhiên là hãy đảm bảo rằng chủ đề đó vẫn nằm trong vùng quan tâm và vùng hiểu biết của bạn nhé. Sau khi thầy cô hướng dẫn duyệt bài và góp ý để đưa ra những cái luận đề chính thức cuối cùng á, thì mình sẽ lên một cái timeline cụ thể cho 5 hoặc 6 tháng sau để đảm bảo rằng mình có thể nộp bài đúng hạn. Và có rất là nhiều những cái tool hỗ trợ cho cái việc này. Bạn có thể tham khảo một số các ứng dụng chuyên về project management như là Asana này, Microsoft Planner hay là Jira để lên kế hoạch và mốc thời gian cụ thể và nhận lời nhắc định kỳ tự động. Nhưng mà cá nhân mình thì mình thích làm theo hướng thủ công hơn một chút, đó là lập bảng Excel. Vì mình là người thích chủ động check lịch và tự thích những cái mốc thời gian. Vì khi mà mình phải tự chủ động vào Excel này và tự động đánh dấu từng cái mốc một thì mình có một cái động lực vô hình là thúc đẩy mình viết bài vào ngày hôm đấy. Nói chung là cái này tùy thuộc theo phong cách của từng người. Thì cái bảng phân bổ thời gian 6 tháng của mình sẽ như sau. Giai đoạn 1 là giai đoạn chuẩn bị, là thời gian là tháng 1 á. Và cái thời gian này thì là đã xong rồi, là cái khâu mà chuẩn bị đề tài và gửi đề tài cho thầy cô là đã xong rồi nhá. Và vào giai đoạn thứ 2 đó là giai đoạn mà đi thu thập và xử lý dữ liệu, sẽ rơi vào khoảng là tháng 2 và tháng 3. Tháng thứ 2 và tháng thứ 3 thì trong cái thời gian này thì mình sẽ lập cái sườn, cái cấu trúc của cái bài luận văn của mình và sẽ gửi cho thầy hướng dẫn để duyệt. Và sau đó thì mình sẽ thiết kế cái khảo sát online của mình và cũng sẽ đưa cho thầy duyệt trước nha. Và sau đó là sẽ chạy khảo sát. Và trong cái thời gian mà đợi cái kết quả khảo sát á, thì mình sẽ viết chương về cơ sở lý luận, lập luận lý thuyết. Và trong đó sẽ là bao gồm cái khâu mà đi tìm những cái nguồn trích dẫn lý thuyết. Và giai đoạn thứ 3 đó là rơi vào tháng thứ 4 và tháng thứ 5. Thì trong tháng thứ 4 thì mình sẽ phân tích dữ liệu thu được từ khảo sát, viết chương, viết và bắt đầu viết những cái chương về phương pháp nghiên cứu và cái cơ sở gọi là những cái phương pháp làm khảo sát á. Và tháng thứ 5 sẽ là viết chương về nội dung phân tích kết quả khảo sát và ý nghĩa thực tiễn của cái kết quả này. Và
Giai đoạn 4 là giai đoạn cuối cùng, đó là tháng thứ 6 thì sẽ viết phần mở đầu và kết thúc của bài luận văn, và sẽ là kiểm tra và hoàn thiện các chi tiết cuối cùng và xem lại các format bài luận văn của mình sẽ đã đúng hay chưa. Trong video này mình đã chia sẻ cho các bạn về cách mình tìm đề tài và cách mình lên timeline thực tế trong vòng 6 tháng. Và cái phần này mình nói rất là nhiều và tập trung nói rất là nhiều về cách mình tìm đề tài, thế nên là xin phép được chia cái chủ đề này thành 2 phần nhé. Và trong phần thứ 2 trong video sắp tới, mình sẽ chia sẻ với mọi người 5 bước tiếp theo trong cái hành trình làm luận văn từ A đến Z trong vòng 6 tháng này. Đó là cách lập cấu trúc luận văn và phát triển ý tưởng từng chương, cách hệ thống nguồn tài liệu, quản lý trích dẫn, cách lập khảo sát online và phân tích dữ liệu, và cuối cùng là mẹo giữ tinh thần và deadline. Mình hy vọng là các tips mình chia sẻ ở trên hữu ích đối với các bạn. Và nếu mọi người thích video này thì hãy like và subscribe, chia sẻ cho mình biết những cái đề tài mà các bạn quan tâm trong thời gian gần đây nhé. Đặc biệt là trong marketing đối với chủ đề trí tuệ nhân tạo nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem video cho đến tận bây giờ. Hẹn gặp mọi người ở phần 2 của chiếc video này. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Bye bye.